Chào mừng các bạn quay trở lại với khoa học và khám phá. Vũ trụ có rất nhiều điều huyền bí, kỳ diệu mà khoa học hiện đại chưa thể khám phá hết. Và hệ mặt trời là một trong những ẩn số tuyệt vời đó. Trong môn khoa học, hầu hết chúng ta đều được biết có 8 hành tinh. Những hành tinh đó được chia thành hành tinh đá, tức có bề mặt chắc cứng, khối lượng khá thấp, trọng lượng riêng cao, chứa nhiều sắt và các kim loại nặng. Vào thời kỳ sơ khai, nhân kim loại nóng chảy của chúng tạo nên từ trường. Và tiếp đó là các hành tinh khí khổng lồ. Trong những năm sau đó, các hành tinh lùn, một khái niệm trong việc phân loại các thiên thể trong hệ mặt trời của Hiệp hội Thiên văn Quốc tế, đã được thêm vào. Tuy nhiên, các hành tinh không chỉ toàn là những khối đá và những khối khí nóng trong không gian. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng khám phá các hành tinh bên trong. Có 4 hành tinh gần mặt trời nhất là sao Thủy, sao Kim, Trái Đất và sao Hỏa, được xếp vào nhóm hành tinh đá. Chúng có bề mặt rắn và trung tâm chứa chất lỏng nóng chảy. Sao Thủy, hành tinh gần mặt trời nhất trong 8 hành tinh, với khoảng cách khoảng 57,91 triệu km. Điều này cùng với khối lượng nhỏ, làm cho khí quyển nó rất mỏng, không thể giữ nhiệt. Do vậy mà biên độ nhiệt ngày và đêm trên sao Thủy lớn nhất trong hệ mặt trời. Ban đêm có thể xuống đến âm 173 độ C, nhưng ban ngày lên tới 427 độ C. Tính ra biên độ nhiệt dao động giữa ngày và đêm lên đến 600 độ C. Tốc độ quay quanh mặt trời của sao Thủy rất nhanh, khoảng 88 ngày Trái Đất. Trong khi đó, sao Thủy cần khoảng 58 ngày Trái Đất để tự quay quanh trục. Như vậy, một năm ở sao Thủy quá nhanh, chỉ 88 ngày so với 365 ngày trên hành tinh chúng ta. Còn một ngày lại dài khủng khiếp, bằng khoảng 2 tháng Trái Đất. Nói cách khác, một ngày của sao Thủy dài khoảng 2/3 của năm. Bất chấp nhiệt độ có sự khác biệt đáng kinh ngạc, các dấu hiệu của sự sống đã được quan sát thấy ở hai cực trên hành tinh nhỏ bé này. Bức xạ mặt trời khiến sao Thủy không thể có bầu khí quyển, điều này có nghĩa là sự sống khó có thể phát triển ở đây. Sao Kim là hành tinh thứ hai từ mặt trời trong Thái Dương hệ, được các nhà thiên văn học coi như chị em sinh đôi của Trái Đất. Sao Kim quay rất chậm, một ngày trên sao Kim tương đương với 224,7 ngày ở Trái Đất, và nó là hành tinh duy nhất trong hệ mặt trời quay ngược chiều kim đồng hồ. Các nhà thiên văn học tin rằng sao Kim đã va chạm với một thiên thể lớn khác trong những thời kỳ sơ khai. Điều đó đã khiến nó quay chậm lại và có thể va chạm vào vùng cực bắc của hành tinh này, do đó nó bị quay ngược chiều. Sao Hỏa là hành tinh thứ tư tính từ mặt trời, một hành tinh đất đá và lạnh. Bụi bẩn là một oxit sắt có mặt rất nhiều trên bề mặt hành tinh, làm cho bề mặt nó hiện lên với màu đỏ đặc trưng. Sao Hỏa nằm gần vành đai của các tiểu hành tinh đỏ này có rất nhiều khám phá thú vị có thể lấp đầy các trang báo. Nhưng đáng chú ý nhất, nó có thể sẽ là hành tinh phù hợp nhất để con người sinh sống trong tương lai, nó trông có thể rất giống Trái Đất. Những ga khí khổng lồ. Ở phía ngoài là sao Mộc, hành tinh được gọi là quả cầu khí khổng lồ. Trong một thời gian, các nhà khoa học đã suy đoán sao Mộc có thể là một ngôi sao lùn nâu. Có thể một số bạn chưa biết, sao lùn nâu là các thiên thể dưới sao, có khối lượng dưới mức đủ để duy trì các phản ứng tổng hợp hạt nhân đốt cháy hydro trong lõi. Nhưng khi họ nghiên cứu nhiều sao lùn nâu hơn, họ đã loại trừ khả năng đó. Sao Mộc có kích thước ấn tượng nhất hệ mặt trời. Nó có thói quen tóm lấy các sao chổi đi qua và hút chúng vào, cùng với các tiểu hành tinh khác. Sao Thổ là hành tinh lớn thứ hai trong hệ mặt trời, nó khá là khác biệt. Có lẽ sao Thổ sẽ nổi như quả bóng trên mặt nước, nếu có cái bồn tắm to đến mức có thể chứa đựng nó. Giống như tất cả các quả cầu khí khổng lồ, bề mặt của sao Thổ không rắn. Khi áp suất tăng cao, bầu khí quyển của nó dần dần nhường chỗ cho chất lỏng ở trung tâm. Cực bắc của sao Thổ hình thành một đám mây kỳ lạ, có hình dạng của một hình lục giác. Các nhà khoa học không chắc tại sao các đám mây lại có hình dạng góc cạnh, nhưng hầu hết các giả thuyết đều cho rằng đó là do ảnh hưởng của việc thay đổi thất thường của áp suất xung quanh cực bắc. Phía ngoài sao Thổ là sao Thiên Vương và sao Hải Vương. Giống như những người anh cả lớn hơn, bề mặt của những hành tinh này không phải là rắn, từ khí quyển dày ở bên ngoài sẽ chuyển sang một lớp phủ lỏng trước khi chạm tới lõi đá rắn của chúng. Sao Thiên Vương quay theo các cạnh của nó, cực bắc của sao Thiên Vương luôn hướng về mặt trời, trong khi nó quay theo quỹ đạo. Nếu như sao Kim là hành tinh nóng nhất trong hệ mặt trời, thì sao Thiên Vương lại là hành tinh lạnh nhất bởi không có nguồn nhiệt bên trong lõi của nó.
Mặc dù sao Thiên Vương có kích thước gấp 4 lần trái đất, nhưng lực hút của nó lại bằng 90% lực hút của trái đất. Hàng xóm của nó, sao Hải Vương, là một thành viên hoang dã hơn nhiều trong gia đình hệ mặt trời. Các cơn gió trong bầu khí quyển của sao Hải Vương đạt tốc độ siêu âm, có thể lên tới gần 600 m/giây. Những hành tinh lùn nằm rải rác trong số các hành tinh thật trong hệ mặt trời là rất nhiều hành tinh lùn. Những hành tinh nhỏ hơn này thường bị phân loại khỏi hệ mặt trời do kích thước hoặc hình dạng của chúng, nhưng đối với một số hành tinh như sao Diêm Vương thì có chút đặc biệt hơn. Ban đầu nó được coi là một hành tinh hoàn hảo, sao Diêm Vương bị giáng cấp xuống trạng thái hành tinh lùn vào năm 2006. Sao Diêm Vương mất danh hiệu hành tinh, một phần do nó không có khả năng xóa quỹ đạo của nó, vốn trùng với sao Hải Vương. Quỹ đạo của nó cũng nghiêng 17 độ so với phần còn lại của các hành tinh, và có hình dáng giống hình elip hơn bất kỳ hành tinh nào khác. Mặc dù là cựu hành tinh xa nhất so với mặt trời, sao Diêm Vương vẫn ấm hơn sao Thiên Vương khoảng 10 độ. Nó là hành tinh lùn lớn nhất trong hệ mặt trời của chúng ta, dù nó nhỏ hơn hầu hết các mặt trăng. Mặc dù kích thước và nhiệt độ bề mặt băng giá, khi quỹ đạo của sao Diêm Vương đưa nó đến gần mặt trời, một số lớp băng trên bề mặt của nó bốc hơi và tạo thành một bầu khí quyển rất mỏng. Eris là hành tinh lùn lớn thứ hai ngoài sao Diêm Vương. Khi nó được phát hiện vào năm 2005, các nhà thiên văn học tin rằng nó lớn hơn sao Diêm Vương và coi nó là hành tinh thứ 10 trong hệ mặt trời. Độ sáng biểu kiến là độ sáng trong không gian mà người ta quan sát thấy của Eris, và sự giao thoa của mặt trăng của nó, dysnomia, khiến các nhà thiên văn tin rằng nó lớn hơn thực tế. Đôi khi, Eris còn gần mặt trời hơn sao Diêm Vương. Tuy nhiên, gần mặt trời hơn nhiều là hành tinh lùn Sirius. Nó là vật thể nặng nhất trong vành đai tiểu hành tinh, và là vật thể đầu tiên trong khu vực của hành tinh được phát hiện. Kể từ năm 1803, Sirius đã thu hút các nhà thiên văn học vì phát hiện một đại dương nằm dưới bề mặt của nó. Từ bề mặt hành tinh lùn này, có thể nhìn thấy các mạch nước phun hơi. Những mạch nước phun hơi này được cho là góp phần tạo ra một bầu khí quyển rất mỏng xung quanh bề mặt hình cầu, tạo ra một viễn cảnh thú vị đối với các nhà thiên văn học. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.